13.661 ca COVID-19, hơn một nửa là F0 cộng đồng. Ngày 3 tháng 12, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận 13.661 ca COVID-19 tại 59 tỉnh thành. Hà Nội trong ngày ghi nhận gần 800 ca mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 12 đến 16 giờ ngày 3 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.670 ca nhiễm mới. Trong đó 9 ca nhập cảnh và 13.661 ca ghi nhận trong nước, giảm 16 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố. Có 8.628 ca cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.311, Cần Thơ 982, Hà Nội 791, Sóc Trăng 791, Tây Ninh 779, Đồng Tháp 608, Bình Thuận 581, Bến Tre 571, Vĩnh Long 564, Bà Rịa, Vũng Tàu 560, Đồng Nai 496, Cà Mau 489, Bình Phước 477, Khánh Hòa 450, Kiên Giang 350, Bạc Liêu 334, Bình Dương 302, An Giang 285, Trà Vinh 226, Bình Định 204, Hải Phòng 198, Hậu Giang 192, Đắk Lắk 171, Đắk Nông 138, Nghệ An 133, Thừa Thiên Huế 128, Bắc Ninh 127, Hà Giang 120, Đà Nẵng 119, Tiền Giang 117, Long An 112, Thái Nguyên 98, Lâm Đồng 98, Ninh Thuận 82, Thanh Hóa 73, Quảng Nam 67, Gia Lai 48, Phú Thọ 45, Hà Tĩnh 45, Vĩnh Phúc 40, Quảng Ngãi 39, Nam Định 38, Phú Yên 37, Hải Dương 34, Tuyên Quang 30, Thái Bình 26, Hưng Yên 26, Bắc Giang 26, Hòa Bình 23, Yên Bái 19, Quảng Bình 16, Kon Tum 16, Lào Cai 7, Quảng Ninh 7, Cao Bằng 5, Bắc Kạn 4, Hà Nam 3, Điện Biên 2, Sơn La 1. Trong ngày, Sở Y tế Thừa Thiên Huế đăng ký bổ sung thông tin cho 822 ca nhiễm đã được lấy mẫu từ những ngày trước đó tại Thừa Thiên Huế trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, với số ca mắc mới 791 trường hợp. Hà Nội là địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, với 292 ca, Hải Phòng tăng 161 ca, Đắk Lắk tăng 113 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.649 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.280.780 ca nhiễm, đứng thứ 35 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 12.993 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.275.518 ca, trong đó có 1.003.642 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 475.182, Bình Dương 283.589, Đồng Nai 88.726, Long An 38.516, Tây Ninh 30.904. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.149 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.006.459 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.449 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.219 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.366 ca, thở máy không xâm lấn 189 ca, thở máy xâm lấn 661 ca, ECMO 14 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 2 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 12 ghi nhận 200 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 68, Đồng Nai 22, An Giang 16, Bình Dương 14, Cần Thơ 13, Tây Ninh 10, Tiền Giang 9, Kiên Giang 8, Vĩnh Long 7, Long An 7, Bình Thuận 5, Đồng Tháp 4, Bạc Liêu 3, Sóc Trăng 3, Bình Phước 2, Hà Nội 2, Cà Mau 2, Ninh Thuận 1, Hà Giang 1, Hòa Bình 1, Lâm Đồng 1, Hậu Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 188 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 25.858 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN, trong ngày 2 tháng 12 có 710.914 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 125.857.027 liều, trong đó tiêm một mũi là 72.632.858 liều, tiêm mũi 2 là 53.224.169 liều.